vấn đề các cái quy định, nội quy kỷ luật trong nhà trường. And you can see those pillars here. Vâng, thì trên màn hình quý vị có thể nhìn thấy 4 cái trụ cột này. Tôi cũng muốn chia sẻ với quý vị từng trụ cột một. We won't talk about all of these, but I want to highlight a few key words. Vâng, ở trên này thì sẽ có rất là nhiều cái từ để mô tả về 4 cái trụ cột này, thì tôi sẽ chỉ tập trung vào những cái từ gọi là quan trọng để quý vị cùng được biết. Under process, you can see words like manageable workload, collaboration, and creativity, positive feedback. Vâng, trong cái phần process tức là phần quy trình quản trị ở cái màu đỏ thì quý vị sẽ nhìn thấy những cái từ mà tôi muốn nhắc lại, nhấn mạnh ở đây. Đấy là vấn đề là manageable, tức là cái việc chúng ta quản trị được công việc ở trong nhà trường. Thứ hai là collaboration, tức là cái sự hợp tác trong nhà trường. Thứ ba là positive feedback, tức là những cái phản hồi tích cực ở trong nhà trường. Và creativity. Và thứ tư đấy là sự sáng tạo là trong nhà trường. Under people, you can see words like positive relationship and growth mindset. Ở trong cái phân cột thứ hai là về con người, thì tôi muốn nhấn mạnh 2 yếu tố, đấy là mối quan hệ tích cực ở trong trường học với tư duy mở của những người quản lý. And very importantly, students feel safe, seen, and a sense of belonging to the classroom and to the school. Và đặc biệt với học sinh thì các em phải cảm thấy đấy là một cái môi trường an toàn, được thừa nhận, được nhìn nhận và được cảm giác mình thuộc về nơi đấy. And we see other words like trust, tolerance, respect, and joy of learning. Và chúng ta cũng sẽ nhìn thấy những cái từ như là trust, tức là niềm tin niềm tin chúng ta tạo ra ở trong cái mục về những cái nguyên tắc hoặc là những chúng ta gọi là những cái quy định ở trong trường học, thì có niềm tin, có sự bao dung, có sự hợp tác giữa các thành viên ở trong trường học. These principles are being promoted all around the world by the United Nations. Và những cái nguyên tắc căn bản này đã được Liên Hợp Quốc, UNESCO công nhận, thừa nhận ở rất nhiều các quốc gia trên thế giới. But you might be surprised to discover that this project and many of the ideas in it actually started from here in Vietnam. Thì hôm nay tôi cũng muốn chia sẻ là các bạn hãy tự hào, bởi vì là chúng ta nghe thấy những cái điều này ở rất là nhiều các diễn đàn quốc tế, nhưng mà thực tế để bắt đầu một trường học hạnh phúc thì dự án này đã đang được khởi xướng tại Việt Nam. The United Nations Happy Schools Initiative has grown out of the Happy Schools Project Trường học hạnh phúc, which was begun in Huế several years ago by Dr. Ha Bing Thọ, the Eurasia Learning Institute. UNESCO là đơn vị, là cái tổ chức mà đã thiết kế ra hệ thống khung trường học hạnh phúc, nhưng mà để thực hành, để thực hiện triển khai cái dự án trường học hạnh phúc như thế nào ở trong trường học thì người khởi xướng cái này là giáo sư Hà Bing Thọ. They promote 3 principles and core practices: care for oneself, care for others and society, and care for nature. Giáo sư Hà Bing Thọ thì gốc là người Huế nhưng mà thầy đã sống ở Thụy Sĩ, và năm 2018 thầy đưa dự án trường học hạnh phúc về Việt Nam và bắt đầu làm ở Huế, và có 9 trường ở Huế triển khai cái mô hình trường học hạnh phúc. Thầy cũng là người sáng lập ra cái tổ chức An Lạc và Hạnh phúc Thụy Sĩ, và để triển khai cái mô hình trường học hạnh phúc này thì có 3 cái nguyên lý và các cái thực hành cơ bản mà thầy tập trung vào. And I'm particularly proud that Atlantic, our organization, has been a key part of bringing the Happy Schools project to many of our partner schools in Canada. Tôi cũng xin được nói thêm, khoe thêm một tí với quý vị, thì Atlantic cũng là cái đơn vị mà đã kết nối được với tổ chức Eurasia của thầy Hà Bing Thọ để đưa dự án trường học hạnh phúc về triển khai thí điểm ở các trường ở Hà Nội hiện nay là những đối tác của Atlantic. So these are great
ideas, these are important principles, but okay. Sorry, the three principles again. Vâng, ba cái nguyên lý mà chúng tôi muốn chia sẻ với quý vị để tạo dựng ra một trường học hạnh phúc theo cái dự án của trường hạnh phúc do thầy Hà Mỹ Ngọc khởi xướng. Thì thứ nhất là học sinh cũng như là thầy cô giáo và mỗi chúng ta là biết quan tâm đến chính bản thân mình. Thứ hai là biết quan tâm và kết nối với người khác và với xã hội. Và thứ ba là biết quan tâm và kết nối với thiên nhiên, với hành tinh. So, again, these are great ideas, these are fantastic principles, but what does it actually look like to bring happiness into the classroom, and especially the English language classroom? Và trong hội thảo ngày hôm nay chúng tôi cũng rất là thích cái chủ đề quý vị đưa vào. Vậy thì hạnh phúc trông như thế nào ở trong một cái lớp học tiếng Anh mà hiện nay chúng tôi đang triển khai ở tại các nhà trường và đặc biệt là tại Ninh Bình? There are many different varied ways to do this, but I wanted to highlight what I think are three really great practices that are being done, promoted by the Happy Schools project. Thực ra thì có rất nhiều cách mà chúng ta đang triển khai cái dự án trường học hạnh phúc. Thì tôi cũng muốn chia sẻ với quý vị một số những cái thực hành cơ bản nhất mà hiện nay trong dự án trường học hạnh phúc chúng tôi đang thực hiện. And these can work in any classroom, whether in Vietnamese or in English, whether in math or science or language. Thì bắt đầu từ là mỗi một cái lớp học mà chúng tôi ở trong lớp học thì chúng ta thường thấy là các thầy cô sẽ cho học sinh thực hành một số các hoạt động về gọi là sự chú tâm lại để cho các con tập trung vào những cái giờ học về cách hiệu quả hơn. The first one is mindful moments. At the beginning of a lesson, the teacher can lead the students in a minute or so of quiet reflection, meditation, and awareness. Chẳng hạn như cái hoạt động đầu tiên mà thầy cô có thể làm với học sinh đấy là hoạt động chú tâm. Thì vào đầu giờ thì để cho học sinh một vài phút để như lúc đấy chúng ta vừa làm ấy, là để các con lắng lại, tĩnh lại và các con tập trung vào bản thân mình. Just like we did a little bit earlier this morning, this can help students to become more present, more aware of themselves and their emotions, and can also help them transition from the worries of home or other subjects and be ready to learn more effectively in classroom. Và điều này giúp cho học sinh là hiện diện và có mặt ở tại cái thời điểm các con bắt đầu giờ học, và nó giúp cho học sinh cũng chuyển từ trạng thái là rất là nhiều những cái lo lắng ở bên ngoài là của cái buổi sáng đầu giờ thì các con được chuyển sang một cái trạng thái tĩnh hơn và các con chú tâm hơn vào bản thân. Another practice that I believe is very powerful is something called a handful of strings. Một cái hoạt động khác mà chúng ta có thể làm với học sinh chúng tôi gọi là sức mạnh của đôi bàn tay. Too often, we as teachers tend to focus too much on students' weaknesses or their mistakes or what they need to improve. But actually, it's very important to help students recognize and celebrate and build on their strengths as well. Vâng, trong thực tế thì cũng muốn chia sẻ với quý vị một số những cái quan sát của tôi thì thường là chúng ta hay quan sát vào điểm yếu của học sinh hơn là những điểm mạnh. Nhưng hoạt động và chú tâm này, thực hành này thì sẽ giúp là chúng ta sẽ tập trung vào điểm mạnh của học sinh ạ. In this activity, students simply draw an outline of their hand, and on each finger they write one strength that they believe they have for themselves. Ví dụ như là thầy cô có thể cho học sinh thực hành việc là viết lên đầu ngón tay của mình, mỗi ngón tay là một cái điểm mạnh của bản thân mình. They can then share their drawing with other students who can write other strengths that they believe best, perhaps promoting positive relationships amongst all students. Và sau khi học sinh viết xong thì bạn đấy có thể chia sẻ với bạn bên cạnh, và bạn bên cạnh sẽ bổ sung thêm những điểm mạnh mà bạn ấy nhận thấy từ điểm mạnh của mình, và như thế nó tạo ra sự kết nối và cái tính cộng đồng cho học sinh rất là lớn. And the final practice that I want to mention is called the gratitude tree. Và hoạt động nữa tôi muốn chia sẻ đấy là hoạt động về cây biết ơn. Students can simply write down something they are grateful for on a piece of paper. Học sinh có thể viết những lời biết ơn của mình lên trên một tờ giấy nhỏ. They can then put this on a tree in the classroom. This could be a
real tree in a classroom, or it can be some kind of picture of a tree on the wall. Và ở trong một lớp học thì chúng ta có thể là có một cái cây thật ạ. Thì khi mà viết cái lời biết ơn đó lên cái tờ giấy thì các con sẽ treo lên cái cây ạ. And other students can come up and see what each other has written and what they're all written. Và khi các học sinh đến lớp, các con có thể đến cái cây đấy, các con lấy ra một cái tờ đấy, các con sẽ đọc cái lời biết ơn mà bạn viết ạ. Encouraging students to think about what they're grateful for, making gratitude a daily or regular habit has actually been shown in research to improve people's well-being and positivity. Và cái hoạt động này nếu chúng ta thực hành hàng ngày, chúng ta sẽ tạo ra một cái thói quen rất là tốt về thực hành lòng biết ơn của các bạn học sinh, của các con với những cái điều mà hàng ngày các con nhận được trong cuộc sống. Thì đây là một cái hoạt động mà chúng tôi nghĩ là rất là tốt cho học sinh ở trong lớp học. In addition to those practices from the Happy School project, I want to share a few practices that we encourage our teachers to use at Atlantic that are specific to the English language classroom. Và trong buổi hội thảo ngày hôm nay thì tôi cũng muốn chia sẻ với các quý vị những cái thực hành mà giáo viên của chúng tôi đã làm trong lớp học tiếng Anh cho các học sinh ạ. The first one is to make it personal, make learning relevant to students and their lives. Trước tiên đấy là chúng tôi làm cho học sinh và làm cho lớp học được cá nhân hóa. The point of learning English is not just to succeed on a test, but to be able to share your ideas and your experiences with other people in the world. And so we encourage students to do that in the classroom, to talk about topics that matter to them. Và đối với chúng tôi thì chúng tôi không chỉ cái việc mà điểm số và sự thành công của các con nó còn quan trọng, không phải chỉ bên cạnh điểm số mà câu chuyện là giúp cho học sinh, mỗi học sinh được chia sẻ cái quan điểm và ý kiến của mình trong lớp học, được bày tỏ những cái gọi suy nghĩ của mình. Điều đấy rất là quan trọng cho sự thành công của các em sau này. The second one is building relationships through pair work and group work. Điều thứ hai đấy là chúng tôi xây dựng cái mối quan hệ trong lớp học cho các em học sinh thông qua các hoạt động như làm việc cặp và làm việc nhóm. Not only does pair work and group work promote communication and speaking fluency between students, but it also helps students to understand each other better and promotes positive relationships throughout the classroom. Việc làm việc cặp và làm việc nhóm nó không chỉ phát triển cho các con các cái kỹ năng làm việc mà nó còn giúp cho các con có sự thấu hiểu lẫn nhau hơn trong lớp học, trong giờ học. Third one is to make the classroom safe for mistakes. Một điều thứ ba đấy là chúng tôi làm cho lớp học của các con trở nên là một nơi an toàn để được mắc lỗi ạ. Kể cả khi mắc lỗi các con vẫn cảm thấy là an toàn. When students are afraid of making mistakes, they're afraid to speak and they're afraid to learn. Một điều chắc quý vị cũng, tôi tin chắc quý vị cũng đồng cảm với tôi là khi mà ở trong một lớp học sinh thông thường tâm lý thì sẽ là sợ mắc lỗi, đúng không ạ? Và khi học sinh mà sợ mắc lỗi, học sinh sẽ không dám nói. We want our students to feel comfortable to make mistakes in the classroom, and then we want to help them learn and improve from those mistakes so they get better every day. Thì đối với lớp học tiếng Anh của chúng tôi thì chúng tôi sẽ tạo ra một môi trường rất là thoải mái để các con có thể mắc lỗi cũng được. Nhưng điều quan trọng nhất là sau khi các con mắc lỗi rồi, các con học được gì từ những lỗi đó là vô cùng quan trọng. And the final one is what we call catch students being good. Và điều cuối cùng mà chúng tôi mang lại trong lớp học tiếng Anh đấy là chúng tôi luôn luôn thúc đẩy học sinh trở nên tốt hơn. Too often as teachers, our attention goes to the bad students, the ones who are misbehaving, who are not doing what we expect them to do. Đôi khi thì chúng ta cũng hay